Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Đêm bình thường, tôi mở phần mềm livestream mà tôi thường xem, lật lên xuống nhàm chá. Đột nhiên một trang bìa thu hút sự chú ý của tôi. Đó là một cậu bé, tay chân của hắn đều bị trói, đeo mặt nạ, trong miệng hình như có khăn tắm, đang thút thít. Bên dưới có một đoạn văn bản livestream toàn bộ quá trình chết chóc. Và nhìn vào khán giả, có hơn 1,0 người. Tôi mở xem bình luau, tất cả đều đồng nhất chảy chữ lừa dối. Đột nhiên trong video hiện lên một cái bóng đen. Tôi giật mình, đang chuẩn bị báo cáo. Góc dưới bên trái của màn hình đột nhiên xuất hiện một người mang mặt nạ khỉ. Khuôn mặt anh ấy dán trên màn hình điện thoại, đôi mắt đó nhìn thẳng vào tôi, dường như có thể xuyên thấu mọi thứ. Mồ hôi lạnh của tôi đã được chảy xuống. Cái quái gì vậy? Tôi nói, nhưng không hiểu sao lại muốn xem tiếp. Mặt nạ khỉ nói, giọng khàn quá, không thể nghe thấy âm thanh gốc. Giọng nói của anh ta thật đáng tiếc, chỉ có 1.000 người. Nói xong hắn xoay người đi tới phía sau cậu bé. Mở mặt nạ ra, cậu bé gầy, má gầy, tai to, mắt bị bịt mắt. Không nhìn rõ hình dạng cụ thể, nhưng động tác đấu tranh liên tục của hắn và âm thanh của sự sợ hãi chắc chắn không còn tiết lộ sự hoảng loạn của mình. Tôi chợt cảm thấy có gì đó không ổn. Cẩn thận đến gần màn hình, cậu bé có một hình xăm ở bên cạnh cánh tay. Máy ảnh bắt đầu rung. Gã mặt nạ cầm điện thoại lại gần, nhìn thấy những giọt nước mắt trên khuôn mặt cậu bé và hình xăm hình con rắn ở bên cạnh cánh tay. Hình xăm rắn tai to. Những đặc điểm này anh họ tôi đều có. Tôi đang nhìn cậu bé đó, càng nhìn càng giống em họ Vương Kỳ của tôi. Vương Kỳ năm nay 21 tuổi, là con của dì tôi. Mấy năm trước, dì tôi làm xưởng may kiếm được ít tiền, điều kiện gia đình tốt. Nhưng cũng vì không quan tâm đến gia đình, ly hôn với chú để nuôi lớn một mình. Mẹ Vương Kỳ khó tránh khỏi chiều chuộng con cái. Ngay khi có việc gì, dì sẽ lấy tiền để dỗ Vương Kỳ. Nó khiến anh ta hư hỏng, trở thành trời hồn ăn chờ chết. Rất nhiều bạn bè còn tự xưng là kẻ bắt nạt trong thị trấn của họ. Bình thường không ít bắt nạt người. Bây giờ tôi chắc chắn là Vương Kỳ đang livestream như thế này. Những thứ thu hút lưu lượng truy cập, đó là những gì hắn có thể nghĩ ra. Chỉ là ảnh hưởng này cũng quá tệ, càng lớn càng nghịch ngợm. Người đàn ông mặt nạ khỉ trên màn hình lại biến mất, chỉ có một mình khóc ở đó. Tôi đã tìm rất lâu và tìm thấy WeChat của anh họ tôi. Trực tiếp phát giọng nói. Không ai trả lời. Tôi gọi lại, vẫn không ai trả lời. Tức giận quá, tôi làm rơi điện thoại. Nhà chúng tôi thật sự là một tên bại hoại, mỗi ngày không học tốt. Xem thêm, lượng khán giả đã lên tới gần 10.000 người. Tốc độ tăng trưởng thật đáng sợ. Tôi muốn xem Vương Kỳ làm trò gì. Một lát sau, người đàn ông mặt nạ khỉ cuối cùng cũng xuất hiện trước ống kính. Chỉ là lần này trong tay hắn có thêm một cái tay mũi, trông rất sắc nét. Hắn đi tới phía sau Vương Kỳ, một cái tóm lấy tóc ngắn của anh ta. Sau đó phòng livestream lại vang lên người mặt nạ kỳ lạ, giọng nói thanh lịch. Người này đã làm sai. Muốn trừng phạt thì đột nhiên xuất hiện một câu hỏi lựa chọn. Hỏi xem có nên cắt tai không? Khu vực bình luận điên cuồng lướt màn hình, gần như từng hàng một. Tất cả đều chọn cái nào có nhiều phiếu bầu hơn. Tôi sẽ thực hiện cái nào? Tôi ngạc nhiên. Vương Kỳ này rốt cuộc đang làm cái quái gì vậy? Vui lòng chạm vào màn hình, tôi đã chọn không. Hơn 8.000 người đã bỏ phiếu. Người đàn ông mặt nạ cười khàn khà. Ống kính lắc. Điện thoại bị hắn cầm trong tay. Con dao sáng được mô tả cẩn thận dọc theo tai. Khu vực bình luận còn có rất nhiều người đang lướt màn hình. Nhanh lên, không phải người đâu. Ha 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 ha. Diễn rất chân thật. Đây là một trò chơi tương tác. Để tôi đợi. Tôi thấy máu. Mắt tôi bỗng nhiên mở to. Con dao đó thực sự bị cắt dọc theo tai. Điện thoại rất gần tai. Màn hình đầy máu và tiếng hét của anh họ. Khu vực bình luận cũng nóng nồi. Có người nói là sốt cà chua, có người nói là giả, còn có người khen anh họ diễn xuất tốt. Chỉ có một số ít người cảm thấy họ đặt nhầm. Giây tiếp theo ống kính kéo xa hơn. Anh họ đã hôn mê. Vết máu ở tai phải mờ. Người đàn ông mặt nạ vẫy tay trước ống kính. Livestream kết thúc rồi. Tôi nhìn đồng hồ, bây giờ là 1 giờ sáng. Toàn bộ quá trình livestream 1 tiếng. Ngay cả đầu nấm của tôi rốt cuộc là thật hay giả. Nghĩ đi nghĩ lại,
tôi vẫn gọi điện thoại cho dì tôi. Bên kia đợi rất lâu mới kết nối được. Dì buồn ngủ sao vậy? Dì Tiểu Khả. Vương Kỳ có ở nhà không? Không có nhà. Có chuyện gì vậy? Dì ơi, anh ta đi đâu vậy? Tôi cũng không biết. Hắn chạy loạn cả ngày. Tôi nghĩ rồi. Thử hỏi gì? Vừa rồi tôi xem livestream trên điện thoại hình như nhìn thấy Vương Kỳ rồi. Vâng. Mấy ngày trước nghe nó nhắc đến một cái miệng. Nói muốn cùng bạn bè làm cái gì livestream kiếm tia. Tôi cũng không hiểu. Nghe nói như vậy, tôi thường thở phào nhẹ nhõm. Quan tâm 2 câu liền cúp điện thoại. Có vẻ như tôi đã lo lắng quá nhiều. Tất cả đều là một vở kịch của Vương Kỳ. Ngày hôm sau làm thêm giờ kết thúc. Về đến nhà đã 9 giờ rồi. Ăn cơm xong tắm xong nằm trên giường liền muốn ngủ. Trước khi đi ngủ nhớ đến livestream, nhắc vào phòng livestream của người đàn ông đeo mặt nạ. Trong khi chờ đợi, tôi muốn ngủ một chút. Đánh thức tôi dậy là một tiếng hét chói tai. Âm thanh đó không giống âm thanh của con người. Tôi giật mình tỉnh dậy. Hình ảnh trên màn hình điện thoại làm tôi toát mồ hôi lạnh. Mặt nạ khỉ khó. Lần này hắn có một cái kéo trên tay. Và anh họ đeo mặt nạ mắt. Không còn khăn trong miệng, bởi vì lưỡi của hắn đã bị cắt đi. Tôi run tay lật lên chê. Khu vực bình luận rất nhiều trả lời có. Xem ra vấn đề lần này là có nên cắt lưỡi hay không. Điều đáng chú ý là tay của anh họ tôi không băng bó vết thương. Giống như hôm qua. Đây thật sự là kịch bản sao? Tiếng hét và vết máu trong video. Tất cả đều là giả. Tôi chưa bao giờ biết Vương Kiệt có diễn xuất tốt như vậy. Anh ấy đi livestream chuyện này sao không nói cho tôi biết? Mặc dù anh họ này của tôi hơi hỗn độn, nhưng chỉ cần có chuyện gì lớn sẽ đến nói tôi một tiếng. Người đàn ông đeo mặt nạ lần này không lập tức tắt livestream, mà là nói trước ống kính hẹn gặp lại vào ngày mai. Ngày mai số lượng livestream đạt 43.000 người. Sẽ có bất ngờ. Trong lòng tôi mơ hồ bất an. Tôi luôn cảm thấy mọi thứ không đơn giản như tưởng tượng. Sáng sớm ngày hôm sau, tôi đến nhà dì tôi. Tiểu Khả đến cũng không nói một tiếng. Tôi sẽ đi thẳng vào vấn đề. Dì có biết Vương Kỳ làm gì không? Tôi không biết. Chắc chắn đã chạy ra ngoài chơi rồi. Tôi đưa ảnh chụp màn hình livestream trên điện thoại cho cô ấy xem. Vẻ mặt hắn dần dần ngưng trọng, hơi bối rối. Kỳ Kỳ đâu? Chuyện gì thế này? 2 ngày nay dì không liên lạc được với anh họ sao? Lúc này chân sẽ mềm nhũn, ngồi trên ghế sofa thở hổn hển. Nghe thấy lời tôi nói, cứ ra hiệu bằng tay. Tôi vội vàng trấn an cô ta. Bạn cũng đừng nghĩ nhiều nữa. Có lẽ đây là livestream mà anh họ nói với bạn. Có lẽ tất cả đều là diễn. Đối với lưu lượng truy cập, Tiểu Khả, tôi cũng không biết thật hay giả. Để tôi gọi cho nó trước đã. Dì run rẩy quay số. Lần này anh họ trực tiếp tắt máy. Tôi đỡ lên. Nghĩ rồi, chúng ta hãy gọi cảnh sát đi. Tìm người trước đã. Sau đó dì theo tôi đến đồn cảnh sát. Tôi đã giải thích tình hình với cảnh sát làm nhiệm vụ và hiển thị ảnh chụp màn hình livestream. Cảnh sát cau mày nói: chúng tôi cũng không thể phán đoán đây là diễn kịch hay là bắt cóc thật. Như vậy trước tiên là một bản ghi chép. Lần cuối 2 người gặp anh ta là khi nào? Dì nhớ lại chiều hôm trước. Hắn đến đòi tiền tôi. Tôi đã bỏ chạy mà không đưa cho nó. Khoảng mấy giờ? Khoảng 3 giờ chiều. Bình thường anh ta có xung đột với ai không? Dì trông xấu hổ. Đó là quá nhiều. Đứa bé này không có gì đáng lo. Cảnh sát nghĩ rồi, các bạn về trước đi. Chuyện chúng tôi bên này xử lý. Liên hệ bất cứ lúc nào với bất kỳ tình huống nào. Tôi để lại số của mình cho cảnh sát. Vẫn chưa đợi được điện thoại của cảnh sát. Livestream bắt đầu đúng giờ lúc 12 giờ sáng. Lần này bắt đầu livestream chưa đầy 10 phút. Số người xem lên đến 40.000 người. Vương Kỳ bị trói vào ghế. Không có động tác đấu tranh. Tôi cẩn thận so sánh ảnh chụp màn hình, không có gì khác biệt. Điều này cũng cho thấy Vương Kỳ từ hôm trước đến bây giờ luôn ở trên chiếc ghế này. Dây thừng cũng không có dấu hiệu buộc lại. Tâm trạng tôi nặng nề hơn. Nghĩ đi nghĩ lại, nhanh chóng lái xe đến đồn cảnh sát. Trong điện thoại di động vang lên tiếng cười si ngốc của người đàn ông đeo mặt nạ. Tôi nhìn lên màn hình. Hắn cúi đầu kỳ lạ, cầm dao găm lê. Đột nhiên một hộp lựa chọn bật lê. Vui lòng chọn ngón tay hay mắt. Khu vực bình luận từng cái một, nhanh khiến người ta nhìn không rõ.
Bởi vì không có chút nào. Vì vậy, tôi không thể nhìn thấy cái nào có nhiều phiếu bầu hơn. Nhưng ngay sau đó gã mặt nạ đã cho tôi câu trả lời. Hắn giơ tay Vương Kỳ lên, tách từng ngón tay ra rất rộng, đặt trên bàn. Không hề chậm trễ, tay lên dao rơi. 3 trong số những ngón tay này là do tác động lớn, rơi xuống đất. Chỉ mất vài giây kể từ khi anh ta cầm dao đến khi cắt. Không có thời gian để thay thế. Vương Kỳ thật sự bị bắt cóc. Người này không gọi điện thoại cho gì để xin tiền, nói rõ không phải vì tiền, đó là muốn giết người. Thất vọng vỗ vô lăng. Vương Kỳ chết tiệt này. Tôi đã nói với anh ta rồi, tha thứ cho người khác. Gặp rắc rối mỗi ngày, thật sự xảy ra chuyện rồi. Cảnh sát làm nhiệm vụ đổi một người. Xin chào, tôi đã báo cáo vụ án vào buổi trưa. Nhanh chóng nói xong với cảnh sát. Tôi giơ điện thoại lên. Lúc này chỉ có một mình Vương Kỳ đứng trước máy quay. Người đàn ông mặt nạ mất tích. Cảnh sát nghe được mô tả của tôi, sắc mặt cũng căng thẳng. Rất nhanh một vị lãnh đạo của họ đến. Xin chào, tôi họ Trần. Tên tôi là Trần Khả. Người mất tích là em họ Vương Kỳ của tôi. Chúng tôi là người nhà. Cảnh sát Trần cười, nhanh chóng trở lại nghiêm túc. Xem livestream. Theo quy luật trước đây, người đàn ông mặt nạ sẽ kết thúc lúc 1 giờ. Bây giờ là 0 giờ 43 phút. Có mấy ngón tay trên bàn. Vương Kỳ gục đầu đã rơi vào hôn mê. Cảnh sát Trần quét màn hình vì tầm nhìn bị hư hỏng, giống như đang nghiên cứu từng khâu một. Đột nhiên anh ta ngẩng đầu lên. Tốc độ nói cực nhanh, định vị. Đây là một vụ bắt cóc có tính toán trước, và anh họ của bạn sẽ không chịu nổi nữa. Xem tình hình của anh ta, mấy ngày nay hẳn là không có ăn uống gì. Chúng ta phải nhanh tay chạy đua với thời gian. Trái tim tôi rơi xuống đáy. Tôi miễn cưỡng giữ bình tĩnh. Làm phiền các bạn rồi. Chuyện này tôi quyết định không thông báo. Về nhà trước theo lời cảnh sát. Mức độ nghiêm trọng của việc này vượt quá sức tưởng tượng của tôi. Tôi xin nghỉ 3 ngày. Sáng sớm hôm sau lập tức đến đồn cảnh sát. Cảnh sát Trần hình như cả đêm không ngủ. Mắt đen thui, âm thanh mệt mỏi. Người này là chuyên gia máy tính. Người của chúng tôi đã không thể xác định chính xác vị trí. Theo quy luật của hắn, mỗi tối livestream 1 tiếng. Khi anh ấy livestream, chúng tôi đang theo dõi. Trái tim tôi nặng trĩu. Vất vả rồi, anh ta gãi đầu. Ngáp một cái, màn hình hiển thị. Sau khi Vương Kỳ ra khỏi nhà, đi một con đường nhỏ chưa từng đi trước đây, camera ở đó đã cũ, nhiều thiệt hại. Chúng tôi không thể giám sát của Vương Kỳ đi ra. Hắn như biến mất. Bản ghi bị hắn lật đi lật lại. Nghe nói hắn có nhiều mối thù. Có ai đặc biệt nghi ngờ không? Tôi nhớ lại đám bạn bè của Vương Kỳ. Cái gọi là kết thù, thực ra là đánh nhau gây chuyện. Anh ấy không có trái tim xấu, chỉ là tính khí. Miệng bẩn kết thù cũng không đến mức. Chỉ là lời nói không đối phó, đánh nhau và gây rắc rối. Tôi luôn nghĩ, mặc dù Vương Kỳ luôn chơi đùa, nhưng trái tim vẫn tốt bụng. Lần cuối cùng tôi gặp anh ấy vẫn lo lắng bạn mình không đủ tiền ăn. Đúng rồi. Tôi nói đứng lên. Cảnh sát Trần sợ hãi tìm kiếm. Sao thế? Anh ấy có một người bạn. 2 người thân nhau như anh em. Người bạn đó tên... Đội Trần có người đến báo án. Nói tên mình là Lý Phi Phi. Trần cảnh quan gật đầu. Nhìn bộ dạng sửng sốt của tôi, cau mày gọi là gì? Miệng tôi giật. Thật là trùng hợp. Ngày mồng 1 tháng 5 đến sảnh, tôi nhìn thấy bóng dáng vội vàng của Lý Phi Phi. Hắn không cao, bởi vì vội vàng duỗi cổ, tóc lộn xộn, suýt chạm vào ngực cảnh sát. Cảnh sát Trần vừa ra ngoài, cảnh sát kia hai mắt sáng lên, bước nhanh chạy đến đội trừ. Người này báo mất tích. Tiểu Khả ca. Lý Phi Phi giống như gà con nhìn thấy gà mẹ. Giọng nói của anh ấy rất lớn, tiếng động này làm cho mọi người động tác. Nhìn tôi. Này, sao bạn lại ở đây? Tôi nắm lấy quần áo của anh ta, bảo anh ta giảm âm lượng. Kỳ Kỳ mất tích rồi. Cảnh sát Trần tiến lên một bước, đồng chí nhỏ đừng vội. Đi với tôi. Tôi theo họ. Lý Phi Phi uống nước chậm lại. Kỳ Kỳ đã nói với tôi vào ngày hôm trước, tìm ra cách kiếm tia. Để tôi đợi anh ấy thử nước. Nhưng bây giờ không liên lạc được với anh ta nữa, điện thoại tắt máy. Cảnh sát Trần lấy điện thoại di động ra đặt trước mặt Lý Phi Phi. Trên đây là ảnh chụp màn hình livestream của Vương Kỳ. Lý Phi Phi nhìn thoáng qua, nặng nề tựa vào lưng ghế. Tôi đi làm tôi sợ chết khiếp.
Làm nửa ngày, Kiki tự livestream rồi. Bạn xem kỹ tiền đặt cọc của anh ta xem. Không đúng, tại sao anh trai tôi bị trói? Sao còn có máu? Cảnh sát Trần lấy lại điện thoại. Lý Phi Phi, lần cuối cùng liên lạc với Vương Kỳ là khi nào? Tuần trước, anh ấy nói với tôi không muốn quan tâm đến tiền của gì nữa. Phải tự làm, phát sóng kiếm tiền còn để tôi chờ tin tốt của anh ấy hay gì đó. Tiểu Khả ca, đây chắc chắn là thằng khốn đó. Nhị Thuận, Trần nghi ngờ đúng không? Hắn và Kỳ ca vẫn không đối phó. Hơn nữa hắn là người âm khí, như một kẻ tâm thần. Anh trai chúng tôi và anh ấy nhìn chúng cùng một cô gái, đã đánh nhau vì chuyện này. Người này đều dùng chiêu xấu. Tôi hỏi anh ta có biết chơi máy tính không? Lý Phi Phi nhớ lại. Hình như anh ta là chuyên ngành máy tính. Cảnh sát Trần và tôi nhìn nhau một cái. Tên này bị liệt vào danh sách nghi phạm chính. Chiều hôm đó, cảnh sát Trần liền phái người theo dõi Nhị Thuận. Bạn bè bên cạnh Vương Kỳ, chúng tôi đã kiểm tra từng người một rồi, ngoại trừ người này. Những người khác đã bị loại trừ. Nhị Thuận là một nhân viên công ty bình thường, hàng ngày về sớm về muông âu, không cao, tóc dài, tóc mái che mắt. Cảm giác cho người ta rất u ám. Người của cảnh sát Trần đứng trước cửa nhà anh ta cả ngày. Khoảng 8 giờ tối, cuối cùng cũng nhìn thấy bóng dáng Nhị Thuận trở về. Tốc độ của hắn rất nhanh, lên lầu chưa đầy 2 phút lại xuống. Trên tay cầm một túi rác, ném vào thùng rác. Tiểu Lưu đi lật lại. Cảnh sát Trần lạnh lùng nói. Một cảnh sát chạy tới, nửa người vào thùng rác. Chẳng mấy chốc anh ấy đã trở lại. Nhìn căng thẳng, đội trưởng là một số giấy và quần áo dính máu. Lời này vừa ra, tất cả mọi người ở đây đều có tâm. Cảnh sát Trần vốn muốn đợi đến 12 giờ sáng, thời gian livestream của hung thủ, nhưng bây giờ dù sao, đều phải thẩm vấn một chút Nhị Thuận. Không chờ đợi, hắn ra lệnh. 5-6 người bước chân nhanh nhưng rất nhanh. Tôi ở cuối hàng, tim đập thình thịch. Đến lúc 6 giờ rồi, 8, 15. Một cảnh sát mặc thường phục gõ cửa nhà Nhị Thuận. Ở hai bên tường mà mắt mèo không nhìn thấy được, tất cả đều đứng cảnh sát mặc đồng phục cảnh sát. Gõ đến tiếng thứ 5, bên trong cửa truyền đến tiếng dép đi bộ. Ai vậy? Một cái hơi sắc nét. Âm thanh mặc thường phục không nói cha. Tiếp tục gõ cửa. Cửa mở ra. Họ xông vào và đánh bại Nhị Thuận. Các người làm gì vậy? Cảnh sát. Phòng khách sạch sẽ và ngăn nắp. Tôi đi theo viên cảnh sát Trần về phòng. Dần dần một mùi máu tràn ngập. Càng gần phòng ngủ, mùi càng nặng. Cảnh sát Trần giơ tay ra hiệu cho tôi tránh đi, rồi mở cửa phòng ngủ. Hơi thở của máu và một tiếng meo kêu. Tôi nhìn chăm chú, rèm cửa phòng ngủ đóng chặt, đèn sáng. Trên bàn trải một bộ quần áo màu hoa. Trên quần áo là một con mèo con, nửa thân sau của nó dính đầy máu. Bên cạnh còn đặt một ít kim chỉ, loại Adolfo. Không, mèo còn có ý thức. Tiếng hét yếu ớt, có vẻ sợ hãi. Cái này tôi quay đầu lại nhìn Nhị Thuận trên mặt đất. Hắn có vẻ ngạc nhiên, không giống giả. Vậy cái này, có vẻ như anh ta đang cứu con mèo hoang này. Tiểu Lưu đưa mèo đến bệnh viện thú cưng. Chúng ta sẽ quay lại đồn cảnh sát. Trần Khả, thời gian không còn sớm nữa, nếu bạn không về trước. Tôi nhìn điện thoại. Lắc đầu, tôi sẽ đến đồn cảnh sát và đợi. Nhị Thuận bị dẫn đi thẩm vấn. Tôi đang ngồi trong phòng tiếp tân của đồn cảnh sát, nhìn con chó lạnh lẽo xoay từng chút một. Trong lòng rất bất an. Trần Khả uống chút nước nóng. Sĩ quan Trần thở sâu, ngồi xuống ghế, nhìn mệt mỏi. Trong bầu không khí nặng nề, 12 giờ cuối cùng cũng đến. Tôi mở phần mềm livestream điện thoại di động. Không livestream, cảnh sát Trần ngước mắt chờ một chút. Lại 10 phút nữa nôn. Điện thoại vẫn không có động tĩnh. Có phải điện thoại của tôi có vấn đề không? Tôi đã kiểm tra điện thoại. Đối diện cảnh sát Trần mở livestream, tôi cũng không có. Người mặt nạ khi tối nay không livestream. Người hỏi bên kia đã trở lại. Nhị Thuận không có bằng chứng ngoại phạm, nhưng hắn khẳng định chưa từng gặp Vương Kỳ. Máu trên quần áo đều là của mèo hoang. Nhưng hôm nay người đeo mặt nạ không livestream, có thể quá trùng hợp không? Tôi nghi ngờ, hỏi Trần cảnh sát gật đầu Trần nhưng bạn về trước đi. Chúng tôi sẽ tiếp tục hỏi. Bạn có gì gọi cho tôi bất cứ lúc nào.
Đã 4 ngày kể từ lần livestream đầu tiên. Trong thời gian này, dì tôi lo lắng mỗi ngày. Ăn không ngon ngủ không ngon. Tôi chỉ có thể an ủi hắn nhất định sẽ tìm được. Nhị Thuận được trả lại vào ngày hôm sau. Cảnh sát đã loại trừ anh ta. Động cơ của hắn không mạnh. Ở nhà anh ta cũng không nhận được bất kỳ manh mối nào. Tối đó livestream bắt đầu đúng giờ. Khác với trước đây là vết thương trên ngón tay của anh họ tôi đã được băng bó. Mặt nạ mắt của anh ta cũng bị tháo ra. Ánh mắt trong màn hình tràn ngập. Trong bình luận đều là đôi mắt chạy lên. Lần này gã mặt nạ không hỏi gì, mà là trực tiếp đưa ra câu trả lời. Anh họ bị đâm một mắt. Máu đỏ tươi chảy ra từ mắt trái của hắn. Như một bóng ma. Tôi nhìn chằm chằm vào mắt to, trái tim đã tê liệt. Anh họ tôi thậm chí còn không gọi được. Chỉ có thể gào thét. Khu vực bình luận dần phát hiện có gì đó không ổn, ngày càng có nhiều người bắt đầu cảm thấy sợ hãi. Nhưng nhiều người hơn không liên quan gì đến bản thân. Có vẻ như người đàn ông đeo mặt nạ sẽ trả lời bình luận. Tôi giữ thái độ thử xem, nhập lý do tại sao bạn bắt cóc anh ta. Bình luận này nhanh chóng bị xóa đi. Người đàn ông mặt nạ trả lời bởi vì hắn đã giết gia đình tôi. Anh họ đã giết chết gia đình mình. Làm sao có thể? Tôi lại vội vàng nhập, vậy tại sao bạn không gọi cảnh sát? Lần này người mặt nạ không trả lời, mà là tự nhủ thầm điều gì đó. Tôi đặt âm lượng lên mức tối đa, gần bên tai nghe thấy anh ta nói miệng không sạch sẽ. Miệng không sạch sẽ đến mức chết đến chết. Môi trường của anh họ tôi rất yên tĩnh. Nghe một mình không có bất kỳ thông tin hữu ích nào. Tôi hỏi lại mấy lần liên tiếp. Hôm qua sao không livestream? Người mặt nạ đột nhiên hung ác trước màn hình. Có thể nhìn thấy đôi mắt dưới mặt nạ của anh ta, máu đỏ tràn ngập. Giọng nói của anh ta giống như một lớp màng đá trên đường nhựa. Bởi vì thời gian không còn nhiều, có người đang theo dõi tôi. Hắn dần dần lùi lại. Lại thì thầm cái gì? Tôi chỉ nghe được mấy chữ đầu tiên, tiếp theo là cơ thể của anh họ tôi run như dây. Livestream kết thúc. Xem ra đây không phải là giết người bừa bãi. Chắc có liên quan đến anh họ. Thế là tôi lại đến nhà anh họ. Tinh thần của dì rất tệ. Mặt nhợt nhạt. Nhìn kìa. Nhìn thấy tôi đã rất xúc động. Sao rồi? Tôi vỗ vai cô ấy. Cảnh sát vẫn đang điều tra. Kẻ giết người thông qua livestream. Ít nhất nó sẽ cho chúng ta biết anh họ chúng ta còn sống. Hắn tức giận. Nước mắt rơi trên mặt. Lúc này trông rất già. Tôi đến phòng anh họ. Phòng lần nào cũng được dọn dẹp. Vì vậy, hầu như không có một chút bụi, rất sạch sẽ. Trên tủ sách chỉ có mấy quyển sách lẻ tẻ. Tất cả đều là tiểu thuyết. Trên bàn làm việc có một máy tính để bàn và một trò chơi. Mỗi lần tôi đến nhà anh họ tôi thấy chán, sẽ dùng quyển trò chơi này để chơi trò chơi với anh họ. Nếu anh họ tôi sống sót trở về, tôi chắc chắn sẽ không bao giờ mắng anh ta nữa. Tôi lục tung cả căn phòng, không tìm thấy manh mối hữu ích nào. Kẻ giết người nói rằng anh họ đã giết gia đình mình. Điều này đơn giản là không thể. Tôi mở máy tính của anh họ để xem. Không có gì đáng ngờ trên đó. Bên ngoài truyền đến tiếng kêu của dì. Tôi thở dài trong lòng cũng rất buồn chán. Tắt máy tính. Mắt tôi nhìn vào cuốn sách trò chơi. Tôi nhập mật khẩu thành thạo. Kiểm tra máy tính này. Giết người. Tại sao phải thông qua phương thức livestream mạng này? Anh ấy không xin tiền gì. Nói rõ không phải vì tiền. Chẳng lẽ là để thu hút sự chú ý? Sẽ có cách tốt hơn. Chẳng lẽ nhất định phải gắn liền với chính mình cả đời? Tôi không hiểu. Đột nhiên một cuộc trò chuyện trên máy tính, nhật ký của phần mềm đã thu hút sự chú ý của tôi. Hiển thị ngày là tháng trước. Tên mạng của bên kia là CC. Nội dung trò chuyện là anh họ đang mắng anh ta. Mà anh họ bên này toàn là ngôn ngữ bẩn thỉu. Toàn màn hình chửi thề. Họ dường như là do một sự kiện nóng. Các cuộc thảo luận gây ra, hai bên đều có ý kiến khác nhau. Chờ đã, cái này không phải do anh họ gửi. Đầu đau. Tôi chợt nhớ ra đây là tôi gửi. Lần đó cũng là chơi game. Tôi dùng máy tính xách tay chơi game của anh họ, nhưng thời gian không tốt. Thua hết. Tức giận đến nỗi tôi đập thẳng vào bàn. Vì vậy, tôi muốn xem tìm kiếm nóng để chuyển hướng sự chú ý. Ai biết được thì thấy một sự kiện nóng. Bình luận bên dưới đều đã lên đến hàng triệu. Tôi đã bình luận về quan điểm của mình. Rất nhanh sẽ có người trả lời. Trong lời nói ngoài lời nói đều đang chỉ trích tôi không đúng. Người này là CC. Tôi mắng anh ta một câu rồi không trả lời nữa.
Ai biết anh ta còn đặc biệt gửi tin nhắn riêng cho tôi. Đột nhiên các loại cảm xúc xuất hiện trong lòng. Thêm vào đó uống chút rượu, tôi liền điên cuồng mắng anh ta. Cũng nói rất nhiều lời lăng mạ. Thậm chí còn mang theo cả gia đình. Lúc này tôi tỉnh táo xem lịch sử trò chuyện trên máy tính. Trái tim nhảy. Bởi vì chỉ vài ngày trước khi anh họ tôi biến mất, hình ảnh này CC lại gửi đến một tin nhắn riêng. Tin thấy bạn rồi. Một ý tưởng táo bạo. Tôi vội vàng chụp ảnh màn hình gửi cho cảnh sát Trần. Dì ơi, tôi đi đây. Nghỉ ngơi đi. Trên đường về sợ mất thời gian. Tôi lại gọi cho sĩ quan Trần. Bên kia nhanh chóng kết nối. Trần Khả sao thế? Cảnh sát Trần, xem ảnh chụp màn hình tôi gửi cho bạn. Tôi nghi ngờ đó là đau dữ dội trên đỉnh đầu. Tầm nhìn từ từ rơi xuống, điện thoại rơi xuống đất. Trước khi nhắm mắt, tôi nghe thấy tiếng hét của cảnh sát Trần. Tiếp theo là bóng tối diệt đỉnh. Không biết đã bao lâu, khi tôi tỉnh lại, tôi cảm thấy tay chân bị trói chặt, chặt đến thắt chặt da thịt. Hôn một chút sẽ ngứa gian. Mặt nạ mắt trên mắt. Không thấy gì cả. Có thể nghe thấy âm thanh của bánh ngọt. Giây tiếp theo, mặt nạ mắt bị tháo ra một cách thô lỗ. Ánh sáng đột ngột khiến mắt thường xuyên nhắm chặt. Bạn tỉnh rồi, tôi không ngờ. Người đàn ông mặt nạ khỉ hóa ra là một phụ nữ. Cô ta nặng khoảng 1m75, tóc dài trung bình, hai mắt không có thừ, môi nứt nẻ, trạng thái tinh thần cực kỳ kém. Có vẻ như cô ấy đã đeo bộ thay đổi âm thanh khi live stream. Tôi di chuyển mắt nhìn xung quanh. Phòng này không có cửa sổ, có rất nhiều rác và máu trên mặt đất. Ngồi ở góc tường, có một thứ không còn có thể gọi là người nữa. Một mắt chỉ còn lại hốc mắt. Không có một cái tai, cánh tay duỗi thẳng. Không có ngón tay, miệng khép lại yếu ớt. Bên trong máu thịt. Nếu không phải là ngực hơi nhấp nhô, tôi muốn nghi ngờ anh ta đã chết. Cảnh tượng trước mặt khiến tôi nôn mửa. Tôi nhận ra đó là Vương Kỳ. Phụ nữ ghét đừng mở mặt. Cơ thể thần kinh thỉnh thoảng co giật. Cuối cùng cũng tìm được bạn. Cảm ơn anh họ của bạn. Tôi từ từ tìm lại giọng nói của mình, chịu đựng nỗi sợ hãi. Sao bạn lại tìm tôi? Hắn cười khẽ. Tốc độ chậm. Đi bộ nghiêng cơ thể. Hãy nghĩ về những gì bạn đã nói. Tôi bình tĩnh vật chất. Tôi chưa bao giờ gặp cô ấy trong ký ức của mình. Vậy thì cô ta chỉ có thể là CC trên mạng. Chẳng lẽ thật sự có người vì trên mạng mắng vài câu làm chuyện này sao? Bạn định làm gì? Hắn cười một chút. Tôi muốn livestream cái chết của bạn. Người phụ nữ. Căn phòng tối đen. Tôi cố gắng xoay người để tháo dây thừng ra. Mất nửa ngày, không có gì thay đổi. Ngược lại bản thân mệt mỏi thở hổn hển. Vương Kỳ, bạn có sao không? Im lặng một lúc. Có tiếng gõ vào tường. Mắt tôi chua chát. Nếu hung thủ thật sự bởi vì mấy lời tôi mắng trên mạng mà phạm tội, tôi thật sự xin lỗi Vương Kỳ. Mỗi lần Vương Kỳ gây chuyện bên ngoài, tôi luôn gọi anh ta là đồ khốn. Nhưng anh ấy chưa bao giờ trách tôi. Không có vấn đề gì. Bước đầu tiên là hỏi ý kiến của tôi. Mũi tôi co giật. Hai mắt ẩm ướt. Tiểu Kỳ, đừng sợ. Tôi đã gọi cảnh sát trước khi đến. Họ sẽ sớm đến cứu chúng ta. Bạn nghe thấy thì một tiếng. Tiểu Kỳ chờ chúng ta ra ngoài. Tôi trả tiền đưa bạn đến bệnh viện lớn chữa cho bạn, đừng sợ. Có tôi ở đây. Trong phòng lập tức vang lên hai tiếng đông. Một trái một phải, cách xa nhau. Tôi căng cả người. Mật khẩu yên tĩnh, quả nhiên trong bóng tối nữ nhân khàn khàn cười nhạo. Đúng là anh em. Hắn không đi. Trốn trong phòng. 12 giờ sáng. Phòng livestream của người mặt nạ khi mở cửa đúng giờ. Nhưng lần này nhân vật chính đã trở thành tôi. Sau một tiếng gõ bàn phím, phụ nữ lên tiếng xin lỗi. Tôi đã lãng phí thời gian của mọi người. Cuối cùng tôi đã tìm thấy nhân vật chính của chúng ta. Vậy xin hỏi là cánh tay hay là lưỡi? Bởi vì không nhìn thấy, cho nên tôi càng thêm căng thẳng. Hơi thở nặng nề lấp đầy tai. Ngay sau đó người phụ nữ đến sau lưng tôi. Sau đó hắn rất nhanh. Di chuyển nhanh và chính xác, nâng tay trái lên, dùng dao chém xuống. Cơn đau dữ dội quét qua toàn thơ. Mắt tôi đen, gần như không thể chịu đựng được để hôn mê. Trong lúc hoảng hốt nghe được hắn hỏi,
Lần này không còn nhiều thời gian cho tôi, mọi người chọn một cách chết. Chờ đợi chắc chắn là tra tấn. Cánh tay rơi xuống đất. Vết thương đã tê vì đau rồi. Và tôi luôn cầu nguyện trong lòng. Cảnh sát Trần nhất định phải nhanh lên. Tình trạng của Vương Kỳ rất không tốt, hít thở và treo cổ. Người phụ nữ của Nhiên không cho bất kỳ thức ăn nào, không thể ngủ vì đau. Tôi chỉ có thể trơ mắt nhìn máu của mình. Càng nhiều. Một đêm trôi qua. Sáng sớm hôm sau, người phụ nữ đẩy cửa vào. Cô ấy trực tiếp nhắc đến anh họ kéo ra ngoài. Khoảng nửa tiếng sau cô ta mới về. Mồ hôi bao phủ cả trán hắn. Sau đó cô ta rất thô lỗ. Đặt một cái mặt nạ lên đầu tôi. Kéo tôi lên. Tôi thầm đến trong lòng. Tổng cộng đã đi hết 72 bậc thang. Là tiếng mở khóa cửa sắt. Tôi cảm thấy ánh sáng và gió bao phủ bầu trời. Người phụ nữ mở mặt nạ của tôi. Vào gỗ là một tòa nhà cao tầng và độ cao như vực thẳm. Là nhảy lầu, chết bằng cách là nhảy lầu. Tôi tuyệt vọng nhìn những người qua lại bên dưới. Giống như con kiến bơi qua lại. Không ai để ý đến tôi cả. Anh họ ngủ trong góc. Hắn không biết phải đối mặt với cái gì. Người phụ nữ mở livestream. Hắn đứng trước ống kính. Nắm chặt sợi dây buộc chặt tôi trong tay. Người phụ nữ thì thầm. Giọng điệu nhẹ nhàng không hợp lý. Giây tiếp theo hắn đột nhiên tỉnh lại. Ôm tôi thật chặt. Tiếng bước chân lần lượt đến sân thượng. Người đứng đầu là cảnh sát Trần. Tôi mở to mắt. Niềm vui trong lòng. Cảnh sát Trần nhanh chóng cho tôi một cái nhì. Trên đó viết đầy yên tâm. Tôi dần bình tĩnh lại. Hắn lớn tiếng. Đừng bốc đồng. Bạn đừng sợ có bất bình gì. Chúng tôi sẽ nói từ từ. Đừng làm gì ngu ngốc. Thân thể của Triệu Châu Châu sát bên cạnh mái nhà. Hắn chỉ cần nhẹ nhàng cử động, tôi và hắn đều sẽ ngã xuống. Hắn kiên trì cho đến khi tôi chỉ cần hắn chết. Cảnh sát Trần khua tay. Triệu Châu, bạn phải nghĩ cho cả đời mình. Nếu mẹ bạn nhìn thấy bạn bây giờ, sẽ vui chứ? Xương của cánh tay đột nhiên trở nên chặt chẽ. Vết thương lại bắt đầu một chút. Triệu Châu Châu gào thét. Bạn đừng nhắc đến mẹ tôi. Cảnh sát Trần vẫn từ từ dừng bước lên trên. Âm thanh mềm mại. Bạn nghĩ sai về cô ta rồi. Chuyện của mẹ không liên quan gì đến cô ta. Lúc này não tôi bị hỏng. Không hiểu gì cả. Cảnh sát Trần đang nói gì vậy? Rõ ràng Triệu Châu không nghe được gì. Hắn quay đầu nhìn xuống. Thân hình động mạnh. Sắp nhảy xuống rồi. Tôi cố gắng giữ vững gót chân. Nhưng một sức mạnh sẽ lật đổ tôi. Bên dưới là những tòa nhà cao tầng. Vào thời điểm quan trọng, một bóng đen bước tới và đánh tôi ra. Trước mắt tôi hiện lên một bóng người màu máu mơ hồ. Cảnh tượng trước mắt tôi như một bộ phim. Vẻ mặt thay đổi của Triệu Châu. Có oán hận cũng có nhẹ nhõm. Anh họ tôi nhìn tôi lần cuối. Sợ hãi và tiếc nuối. Tôi dùng tay phải còn lại để bắt hắn. Viên sĩ quan Trần tiến tới ôm tôi. Anh họ và Triệu Châu thu nhỏ lại một chút. Cho đến khi máu lan rộng. Anh họ tôi chết cùng Triệu Châu vào phút cuối. Làm tôi sợ. Đầu óc bắt đầu ù đi. Cơ thể mềm. Vào mắt là bầu trời vô bờ biến dần dần tối tăm. Là mùi của nước khử trùng. Không bao giờ. Mở mắt khó quá. Trần cảnh sát ngồi ở đầu giường. Có một cảnh sát nhỏ đứng bên cạnh. Và bên ngoài cửa sổ, đôi mắt lo lắng bao quanh tôi. Ông Trần, ổn chứ? Hắn đưa cho tôi một cốc nước. Sau khi tôi uống xong mới cảm thấy đã tìm lại được âm thanh. Sĩ quan Trần, anh họ của tôi, anh ta. Sĩ quan Trần giơ tay xin lỗi. Tôi đã giết Vương Kỳ. Giọng tôi bình tĩnh. Cảnh sát Trần tiếc nuối nói vụ án này vô cùng trùng hợp. Tên mạng của Triệu Châu Châu là Sisi. Bạn có ấn tượng không? Tôi gật đầu. Cảnh sát Trần nói chậm lại. Mối quan hệ duy nhất giữa Vương Kỳ và Triệu Châu trên mạng. Họ không đồng ý về một điều. Có một cuộc cãi vã. Vương Kỳ không chọn lời. Đã nói rất nhiều lời lăng mạ. Thậm chí còn có những lời nguyền rủa mẹ của Triệu Châu. Sự trùng hợp của điều này là... Cảnh sát Trần rất buồn. Mẹ của Triệu Châu Châu thật sự đã qua đời. Tai nạn xe hơi. Vương Kỳ có thể nghĩ rằng có sự che chắn của mạng lưới. Không ai nghiêm túc cả. Không ai có thể tìm thấy hắn.
Tôi lặng lẽ lắng nghe. Nhưng Triệu Châu Châu và mẹ cô ấy từ nhỏ đã sống chung với nhau. Là người thân duy nhất của hắn, hỗ trợ đầy đủ. Cô ấy đang đau buồn, tìm cho mình một lý do để sống. Trả thù. Cô ấy là chuyên gia máy tính, có thể tìm được vị trí chính xác của Vương Kỳ. Sau khi phát hiện ra họ là cùng một thành phố, thực hiện bắt cóc livestream và cô ta đặt ra rất nhiều rào cản. Để chúng tôi trong một thời gian không thể tìm thấy vị trí chính xác của cô ta, cô ấy vẫn có thể tiếp tục đảm bảo livestream. Trần cảnh sát mệt mỏi nhắm mắt lại. Khi Triệu Châu bắt đầu livestream, trạng thái tinh thần của cô ấy không bình thường. Trong một lúc không ai nói gì. Sau khoảng 10 phút, trong phòng bệnh mới truyền đến tiếng khóc của tôi. Đó là tôi. Không phải Vương Kỳ. Tôi dùng máy tính của anh ta. Tôi đã làm sai chuyện. Nói sai rồi. Nguồn gốc của mọi thứ là tôi. Tôi thực sự không thể nghĩ ra vết thương trên người. Tử Ký lao vào tôi vào phút cuối. Nghỉ ngơi đi. Cảnh sát Trần đứng dậy thở dài. Ở ngoài cửa, anh ta đang nói chuyện gì với dì. Dì cúi đầu lau nước mắt nhưng vẫn không vào. Tôi khóc vì sự bất lực của mình. Theo phòng livestream, sau khi cô ta nhảy xuống, đóng ngay lập tức. Nhiều cư dân mạng không tìm được chỗ bình luận bên dưới các video khác. Tôi lặng lẽ lướt qua. Là thật. Hai người chết thật thảm hại. Trước khi chết còn mở livestream kiếm chút tiền. Thú vị thật. Tôi đã huy động mọi người trong nhà nhảy lầu. Tôi đã thắng. Tôi đã bỏ phiếu. Có bệnh đi, nhảy lầu đi. Điện thoại bị tôi tắt. Tay phải đang run rẩy. Những lời này khiến người ta cảm thấy lạnh, nhưng đã có lúc tôi không phải là một trong số họ. Hồi ức anh họ nhảy lầu sẽ vào giấc mơ của tôi mỗi đêm. Nhiều năm, nhiều thập kỷ, thậm chí nửa đời sau, tôi sẽ sống trong tội lỗi. Khung cảnh ngoài cửa sổ như mùa xuân, trái tim tôi khô héo như lạnh. Thì ra chúng ta đều là bông tuyết, không ngoại lệ. Chúc ngủ ngon. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Trong phòng thi đại học, giáo viên giám thị nhét cho tôi một tờ giấy. Tôi lén mở ra xem, cầm phiếu làm bài và đến người trước bàn của bạn. Và tỏ tình với cô ấy, nếu không cô ấy sẽ bị giết sau 10 giây nữa. Hello cả nhà, đừng quên nhấn nút đăng ký ủng hộ và trở thành hội viên trên kênh nhé. Bạn trước của tôi là người đứng đầu toàn trường. Cũng là nữ thần mà tôi phải lòng. Tôi dự định sẽ bày tỏ với cô ấy sau kỳ thi tuyển sinh đại học. Bây giờ tôi nhìn tờ giấy trên tay, muốn để tôi bày tỏ tình cảm trong phòng thi tuyển sinh đại học. Đây là chơi khăm à? Tôi không thể nghĩ ra giáo viên giám sát tại sao khi không lại muốn chơi khăm thế này. Quạt 3 lá treo trên mái nhà đột nhiên rơi ra. Sắc nhọn của cánh quạt đã cắt đi cái đầu của nữ thần. Trên mặt tôi nóng lên, đầu trống rỗng, thân thể nặng nề, muốn hét lên cổ họng như bị cái gì đó bóp cổ. Không phát ra âm thanh gì cả. Lúc này ngoài cửa đột nhiên đi vào hai cái áo người khoác trắng. Họ sẽ mang nữ thần biến thành cá muối, còn lau sạch vết máu trên mặt đất nữa. Điều kỳ lạ hơn là tôi nhận thấy bốn phía thí sinh đều đang nghiêm túc làm bài, giống như hoàn toàn không biết chuyện gì vừa xảy ra. Tôi ngồi trên ghế, toàn thân phát lạnh. Vừa nãy nếu mình làm những điều trong tờ giấy ghi, nữ thần liệu sẽ không chết? Tôi hơi run và mở tờ giấy ra. Trái tim đột nhiên đập mạnh, chữ trên ghi chú đã thay đổi. Đi tặng thí sinh hàng cuối cùng một cái tát. Nếu không anh ta sẽ biến thành cá muối trong 30 giây nữa. Thí sinh ở hàng cuối cùng là trường chúng tôi nổi tiếng bá chủ Lưu Tam Căn. Bình thường đánh nhau bắt nạt bạn học. Tôi thấy anh ta liền tránh xa vài dặm. Tôi đang đấu tranh giữa cứu và không cứu. Cuối cùng cảm thấy mặc dù hắn làm nhiều điều ác, nhưng tôi không đến mức phải chết. Thế là tôi nhanh chóng đứng dậy đi tới trước mặt Lưu Tam Căn. Trong khi đó, hai chiếc áo khoác trắng bước vào cửa phòng học, dường như đang chờ đợi điều gì đó. Lúc tôi đang dùng sức tát vào mặt Lưu Tam Căn hoảng rồi nhưng nhanh chóng phản ứng lại. Con mèo thối nhà ngươi, dám đánh lão tử. Vừa nói xong hắn nhấc áo của tôi, áp đặt tôi vào tường, chuẩn bị đấm vào mặt tôi. Đột nhiên có một tiếng động lớn, chỗ ngồi của Lưu Tam Căn một trận khói mù. Vài giây sau, bên dưới chỗ ngồi bị sập, tạo thành một cái lỗ, bụi bặm, trông rất sâu. Tôi và Lưu Tam Căn đều kinh ngạc, nếu anh ấy vừa không đứng lên, có thể tưởng tượng kết cục là gì. Lưu Tam Căn sửng sốt một chút, thả tôi ra, cậu cố tình cứu tôi. Gật đầu trả lời. Lúc này Lưu Tam Căn cũng phát hiện có gì đó không ổn. Động tĩnh lớn như vậy sao bọn họ đều không phản ứng? Hắn nhìn phòng thi, các thí sinh vẫn đang nghiêm túc làm bài, giáo viên cũng không phản ứng. Lúc này tôi phát hiện trước cửa phòng học có hai chiếc áo khoác trắng. Họ quan sát mọi thứ ở cửa, cuối cùng lộ vẻ mặt thất vọng rồi bỏ đi. Chuyện gì vậy? Cậu hỏi tôi hỏi ai? Tôi không vui vẻ mà nói. Sau đó lại lấy ghi chú ra xem, chữ trên ghi chú lại thay đổi. Trên đó viết giáo viên giám sát đều đeo giấy chứng nhận giám sát.
Ảnh là ảnh của người. Nếu phát hiện trên ảnh là bộ xương, đừng nói chuyện với anh ta. Tôi vừa xem xong, một giọng nói vang lên bạn học. Có chuyện gì xảy? Một người đàn ông lạ mặt. Giáo viên giám sát xuất hiện trước mặt chúng tôi. Trên mặt đang nở một nụ cười dịu dàng. Tôi chỉ muốn nói chuyện, kết quả nhìn thấy ảnh giám sát của anh ta. Hóa ra là đầu lâu màu trắng. Tôi sợ quá không dám nói, nhưng không biết khi nào Lưu Tam Căn đi đến chỗ ngồi của hắn. Thưa cô, có một cái lỗ lớn dưới chỗ ngồi của tôi. Đến xem chuyện gì đang xảy ra. Tôi muốn ngăn cũng không kịp. Giáo viên giám thị đã đến bên hang động. Thật sự là cái lỗ. Để tôi xem chuyện gì đã xảy ra. Giáo viên giám thị nhìn cái lỗ đen không đấy. Trên mặt lại lộ ra nụ cười thấm người. Cái lỗ này hơi lớn, phải tìm một cái gì đó không bổ sung. Giáo viên giám thị nhìn về phía Lưu Tam Căn. Đột nhiên, giáo viên giám thị đẩy Lưu Tam Căn vào lỗ. Trả lời một tiếng kêu thảm thiết. Lưu Tam Căn không còn hơi thở, chỉ có mùi cá muối nồng nặc xuất hiện từ hố đen. Tôi xịt keo tại chỗ, không thể tin được Lưu Tam Căn lại biến thành cá muối như vậy. Tôi vừa trầm mặc một lúc này giáo viên hướng dẫn đến trước mặt tôi. Một bên cười quỷ dị, một bên nói bạn học. Đi với tôi đến văn phòng. Tôi vừa định từ chối, đột nhiên nghĩ đến ghi chú có thể có gợi ý. Thế là lấy tờ giấy ra, muốn biết ghi chú xuất hiện gợi ý gì. Mời xem tập sau. Nhưng ghi chú biểu thị lời khuyên mới. Đừng từ chối bất kỳ yêu cầu nào của giáo viên. Tôi đã suy nghĩ một chút, từ những gì vừa xảy ra. Những lời trên ghi chú này là quy tắc, không tuân thủ quy tắc sẽ biến thành cá muối, giống như Lưu Tam Căn. Nhìn giáo viên giám khảo kỳ lạ trước mặt, tôi nuốt một chút nước miếng nói rồi. Tôi sẽ đến văn phòng với thầy. Giáo viên giám thị nghe thấy câu trả lời của tôi, trên mặt hiện lên một tia phẫn nộ và mất mát, đưa tôi ra khỏi lớp học. Khi tôi bước ra khỏi lớp học, tôi cảm thấy kỳ lạ. Toàn bộ phòng thi đều rất yên tĩnh, ngay cả mấy phòng học đi ngang qua cũng trống rỗng. Dường như nơi này không còn là phòng thi ban đầu nữa. Ngay khi tôi nghi ngờ, giáo viên giám sát nói rồi, tôi nhìn thấy văn phòng trước mặt tôi tối đen như mực. Mùi cá muối kinh tởm bốc ra từ bên trong, cùng với âm thanh kêu, giống như có quái vật nào đó đang gặm cá muối. Bạn học nhanh vào đi, nếu không vào trong đó 10 giây nữa cậu sẽ biến thành cá muối. Giáo viên giám sát hừng nói. Tôi như bị điện giật. Phải làm sao? Bên trong có những con quái vật ăn thịt người, vào cũng sẽ bị ăn. Khi tôi sắp tuyệt vọng, một giọng nói vang lên. Bạn học đứng đây làm gì trong giờ thi? Quay lại phòng thi đi. Tôi quay đầu lại nhìn, là một cô giáo giám sát. Tôi nhìn vào giấy chứng nhận giám sát của cô ấy. Bức ảnh trên là ảnh của chính cô ấy. Tôi rơi vào suy nghĩ. Khi chú thi nói không thể từ chối yêu cầu của giáo viên giám thị, nhưng yêu cầu của hai giáo viên này lại mâu thuẫn. Tất nhiên tôi tuân thủ yêu cầu của giáo viên thật. Tôi vội vàng đồng ý với yêu cầu của giáo viên, đi về phía lớp học với cô ấy. Trong lúc đó tôi nhìn lại, chỉ thấy hắn tại chỗ có không cam lòng thẳng dậm chân. Sau khi đi được một khoảng cách, tôi hỏi cô giáo, đây rốt cuộc là đang xảy ra chuyện gì? Giáo viên không nói gì, mà là nhét cho tôi một tấm vé vào cửa rồi đi. Tôi nhìn tấm vé vào cửa được viết vài nhuộm này, cái tên bên trên là Dư Anh Nam. Dư Anh Nam. Tôi nhớ ra rồi, là kẻ bắt nạt ở trường khác. Trong kỳ thi tuyển sinh đại học lần trước, nhưng lại nhảy lầu tự tử trong phòng thi, lúc đó ồn ào quá. Tôi vừa nhớ lại, vô tình đến một phòng thi. Tôi đứng ở cửa, nhìn vào lớp học, các thí sinh làm bài tập một cách máy móc. Dư Anh Nam, quay lại chỗ ngồi đi. Lúc này giáo viên giám thị hét vào mặt tôi. Tôi nghĩ khi muốn giải thích, tôi không phải là Dư Anh Nam, tôi là... Đầu của tôi đau đớn kinh khủng. Tôi đột nhiên quên mất tên mình là gì. Tôi là ai? Chẳng lẽ tôi là Dư Anh Nam? Tôi có bị hoảng sợ không? Lúc này giám thị luôn nhìn chằm chằm vào tôi một cách u ám. Tôi sợ hãi, nhanh chóng tìm chỗ ngồi của mình ngồi xuống, ngồi lên bài kiểm tra ngôn ngữ trên bàn. Vô tình tôi nhìn một chút để đảm bảo kiểm tra. Vài giây sau, đầu tôi như bị cái gì đó đập vỡ. Đột nhiên tỉnh lại, tôi không phải là Dư Anh Nam. Mặc dù cái tên này nghe giống con trai, nhưng thực ra là con gái. Hơn nữa có thể nhìn thấy từ ảnh nhận dạng, là một cô gái trẻ rất ngọt ngào. Tôi rõ ràng là con trai. Làm thế nào giáo viên dám xác nhận tôi là Dư Anh Nam? Tôi lại nhìn tờ giấy trên tay. Điều kỳ lạ là tờ giấy lại biến thành một tờ giấy trắng. Tôi thấy như các thí sinh xung quanh đều đang yên lặng làm bài. Hai giám thị luôn đi lại nhẹ nhàng trong lớp học. Mọi thứ dường như trở lại bình thường. Cái quái gì thế này? Có phải là ảo giác do tôi quá lo lắng không? Khi tôi đang nghi ngờ, một cô gái đột nhiên chạy tới trước mặt tôi, muốn đi bài thi của tôi và nói với tôi rằng tôi thích bạn. Trước đây nếu có một cô gái xinh đẹp như vậy nói với tôi, ta đã sớm vui vẻ bay lên trời rồi. Nhưng lúc này tôi lại sợ hãi. Tôi vội vàng đứng dậy muốn lấy lại bài thi của mình. Đột nhiên một tiếng nổ, quạt ba lá trên đỉnh đầu đập mạnh vào chỗ ngồi của tôi. Tôi sợ hãi, toàn thân toát mồ hôi lạnh, nhìn chỗ ngồi bị đập vỡ. Cái quái gì vậy? Nhìn những chiếc ghế nát bét. Nếu tôi không đứng lên, chiếc quạt đó có thể cắt nửa đầu tôi. Vị thí sinh này có chuyện gì xảy ra vậy? Giáo viên giám thị tức giận xông tới, nói với cô gái kia, nói với thầy,
Chuyện gì đã xảy ra? Cô gái che chặt miệng, trên mặt có vẻ sợ hãi. Giáo viên kiểm tra cười kỳ lạ, hỏi tại sao không nói với thầy. Cô gái đó sắp khóc rồi. Tôi liếc nhìn giấy chứng nhận giám sát của giáo viên giám sát, ảnh là ảnh thật. Thế là tôi mở miệng nói cô giáo, tôi sẽ cho bạn biết chuyện gì đã xảy ra. Vừa rồi cái quạt này rơi xuống rồi. Thầy giám thị mới nhìn tôi. Hắn hung hăng nhìn tôi một cái, miễn cưỡng bỏ đi. Cô gái thở phào nhẹ nhõm và nói cảm ơn cậu. Sao cậu không dám nói chuyện? Tôi thì thầm hỏi. Cô gái đưa tờ giấy trong tay cho tôi xem. Trên đó viết giáo viên giám sát đều đeo giấy chứng nhận giám sát. Ảnh là ảnh của người đó thì hãy nói chuyện. Nếu phát hiện trên ảnh là bộ xương, đừng nói chuyện với anh ta. Đúng như tôi đoán, cô ấy cũng có một ghi chú. Trên đó sẽ xuất hiện quy tắc. Hình ảnh của giáo viên giám thị đó là Đầu Lâu. Lần trước tôi nhìn thấy ảnh đại diện giám sát của anh ta cũng vậy, Đầu Lâu, nhưng tại sao lần này lại là ảnh thật của anh ta? Cùng thi ghiêm thị, nhưng chúng tôi thấy những bức ảnh khác nhau, lạ thật. Tôi và cô gái thì thầm trò chuyện, những người khác vẫn đang làm bài. Giáo viên giám sát cũng giống như không thấy chúng tôi. Tên tôi là Hương Lan, lúc này tôi đang thi. Giáo viên thi đột nhiên đưa cho tôi một tờ giấy. Sau đó, một điều gì đó kỳ lạ đã xảy ra. Tôi cũng trong tình huống tương tự, nhưng sau đó tờ giấy của tôi trở thành một tờ giấy trắng. Sau khi chúng tôi trao đổi tình hình với nhau, Hương Lan nói Dư Anh Nam là người chết. Có thể người chết không bị ràng buộc bởi các quy tắc trên ghi chú. Chắc là vậy. Tôi có thể dự thi của Dư Anh Nam. Trong mắt giáo viên và bạn học, tôi trở thành Dư Anh Nam. Những chữ trên ghi chú cũng biến mất. Không có quy tắc nào có thể ràng buộc tôi. Trước đây tôi thường chơi kịch bản chết. Tôi cảm thấy điểm đột phá nằm ở trên người Dư Anh Nam. Tự tử của anh ta không đơn giản như vậy đâu. Chỉ cần đào ra sự thật là có thể thoát ra. Vấn đề là chúng ta đi đâu để tìm ra sự thật. Phòng thi này chính là trường học của Dư Anh Nam. Trong phòng hồ sơ sinh viên chắc chắn có tài liệu của Dư Anh Nam. Hồ sơ ở phòng cuối cùng trên tầng 6 của tòa nhà hành chính. Cô quen thuộc với ngôi trường này. Cô là sinh viên ở đây phải không? Hương Lan cúi đầu không trả lời. Tôi cũng không truy vấn. Trong phòng thi này, mọi người đều có chút bí mật. Tôi muốn ra khỏi lớp học. Kết quả giáo viên giám thị hưng phấn nhìn tôi. Đây là một 6 phạm quy tắc phòng thi sao? Tôi bị giáo viên nhìn thấy xương lông đáng sợ. Chẳng lẽ Dư Anh Nam cũng phải tuân thủ quy tắc thi? Để không xảy ra tai nạn, tôi và Hương Lan đều ngồi vào chỗ của mình. Mặc dù chỗ ngồi của tôi đã bị hỏng. Làm cách nào để vào phòng hồ sơ? Không lâu sau khi kỳ thi kết thúc, các thí sinh, kỳ thi môn ngữ văn đã kết thúc. Bài thi toán sẽ diễn ra trong 20 phút nữa. Vui lòng quay lại phòng thi đúng giờ sau 20 phút nữa. Nói xong giáo viên giám thị rời khỏi lớp học. Lúc này Hương Lan lại đến bình thường mà nói. Tiếng Anh vào buổi sáng, toán vào buổi chiều, có vài giờ nghỉ ngơi ở giữa. Bây giờ nó bị nén xuống còn 20 phút. Thật kỳ lạ, có còn hơn không? Cho chúng tôi ít nhất 20 phút để tìm ra sự thật. Bây giờ chúng ta đến phòng hồ sơ xem. Chúng tôi chạy ra khỏi lớp nhưng không bao lâu, Hương Lan đột nhiên dừng lại, một mặt ngạc nhiên. Cô ấy đưa tôi tờ giấy. Trên đó viết: lập tức đến cổng trường để nhận hộp cơm. Lời khuyên đừng lãng phí thức ăn. Hương Lan rất hoảng sợ, phải mất ít nhất 7 đến 8 phút để chạy đến cổng trường. Trở về ăn cơm, 20 phút rất vội, không có thời gian cho hồ sơ sinh viên. Cậu đi ăn đi, tôi đi tìm. Hương Lan do dự một chút, vẫn là gật đầu đồng ý. Được, hứa với tôi là sẽ về an toàn. Tôi hứa với cậu, vì vậy chúng tôi miễn cưỡng chia tay. Tách ra. Ngay sau đó tôi đến tòa nhà hành chính. Mặc dù là ban ngày, nhưng bên trong rất tối và có một luồng khí lạnh. Tôi đã xem cách bố trí của tòa nhà hành chính ở tầng 1, hồ sơ ở tầng 5. Tại sao Hương Lan nói ở tầng 6? Chẳng lẽ cô ấy nhớ nhầm rồi? Không quan trọng. Tôi chạy lên tầng 5. Tầng 5 âm u, chỉ có tiếng thở hổn hển của tôi. Đây là tờ giấy trong túi rơi xuống. Tôi nhìn tờ giấy trên sàn nhà, mặt trải một màu trắng rồi, trên ghi chú lại xuất hiện chữ. Tôi cầm thẻ nhập học của Dư Anh Nam, sống với thân phận của hắn, không phải không có quy tắc ràng buộc tôi sao? Sao lại xuất hiện chữ nữa? Tôi vừa định nhặt tờ giấy lên, lúc này một chân dẫm lên ghi chú. Tôi nhìn lên, là giáo viên giám thị đó, và hình ảnh của anh ta lại biến thành Đầu Lâu. Hắn nhìn thẳng vào tôi hỏi bạn học: vé vào cửa của bạn đâu? Lấy ra cho tôi xem. Tôi run rẩy mò vào cái túi, nhưng chạm vào một cái trống rỗng, thẻ nhập học của Nam đã biến mất. Lúc này giám thị viên hưng phấn hỏi tôi: bạn học vào cửa của bạn đâu? Bạn học, vé vào cửa của bạn đâu? Đột nhiên, khuôn mặt của giáo viên hướng về phía tôi, cổ càng sâu càng dài, chiều dài kỳ lạ là người bình thường không thể làm được. Hơi thở hôi thối phun lên mặt tôi. Bạn học, giấy dự thi của bạn đâu? Ngay đây, khi khuôn mặt của giáo viên cổ dài muốn dán vào tôi. Cuối cùng tôi cũng rút được một tấm vé vào cửa. Giáo viên giám sát nhìn chằm chằm vào vé vào cửa, lại nhìn chằm chằm vào tôi một cái, sau đó rút cổ lại. Rất không cam lòng nhưng bất đắc dĩ quay người đi xuống lầu. Tôi ngã xuống đất ngay khi giáo viên giám thị bỏ đi. May mà tôi không vứt cái thẻ của mình đi. Vé vào cửa của Vân Nam nhất định là khi Hương Lan tách ra thì bị cô ấy trộm. Tôi tự tát mình một cái. Tôi thật ngu ngốc, tưởng cô ấy giống mình.
Không thể giải thích được. Tôi bước vào một cách khó hiểu. Con thỏ trắng bước vào thế giới. Cô ấy có vẻ bối rối. Thực ra ý tưởng thanh tay tuyệt đối không phải chơi mấy lần kịch bản giết là biết. Mục đích của cô ấy là gì? Tôi nhặt tờ giấy trên sàn lên. Quả nhiên trên đó xuất hiện một câu: lập tức đến cổng trường để nhận hộp cơm. Lời khuyên đừng lãng phí thức ăn. Bây giờ tôi đã đổi lại thẻ nhập học của mình. Bạn phải tuân thủ các quy tắc. Đã 5 phút rồi. Chạy từ đây đến cổng trường. Quay lại phòng thi mất 15 phút. Không có thời gian để ăn. Tâm trí tôi lóe lên kết cục không tuân thủ thông số kỹ thuật. Cơ thể không khỏi run rẩy. Tôi hít một hơi thật sâu. Giờ chỉ có thể đánh cược thôi. Tôi đi một mình vào phòng hồ sơ. Phòng hồ sơ rất lớn. Thông tin sinh viên được đặt cùng nhau theo năm. Mộ năm. Nhanh chóng tìm thấy hồ sơ của Dư Nam Anh và một bức ảnh tốt nghiệp. Tôi liếc mắt nhìn thấy Dư Anh Nam trên ảnh tốt nghiệp. Anh ấy cười rất kiềm chế trước ống kính. Hoàn toàn là kiểu tôi thích. Thấy tôi rất cảm động. Thật đáng tiếc khi một cô gái xinh đẹp như vậy tự tử. Sau đó tôi mở hồ sơ của Dư Anh Nam. Một cô gái tốt. Thành tích học tập tốt. Không thấy vấn đề gì cả. Tôi lại tìm thấy hồ sơ của Hương Lan ở bên cạnh. Không ngờ họ là bạn cùng lớp. Nhưng khác với sự xuất sắc của Dư Anh Nam, kết quả của Hương Lan hoàn toàn cuối bảng. Tôi đã xem đi xem lại thông tin của hai người. Vẫn không tìm thấy thông tin hữu ích. Tôi nhìn điện thoại. 5 phút nữa, chỉ còn 10 phút nữa. Đột nhiên tôi nảy ra một ý tưởng. Tôi chạy đến phòng bên cạnh. Đây là văn phòng của một giáo viên. Trên bàn làm việc là chiếc cúp của một giáo viên giỏi. Trên cúp có ghi Thái Minh Uy. Cái tên này quen quá. Nhớ rồi, chính là giáo viên giám thị giúp tôi trước đây. Tên là Thái Minh Uy. Tôi tiếp tục tìm kiếm. Đột nhiên tôi lục một cuốn nhật ký từ bàn làm việc. Vừa mở ra bên trong liền rơi ra một bức ảnh. Trong ảnh, Dư Anh Nam chật vật thu mình trong góc nhà vệ sinh. Tôi chỉ nhìn vào bức ảnh, tôi cảm thấy đau đớn và tuyệt vọng. Tôi vội vàng lật xem nhật ký, bên trong chứa đầy sự kìm nén và đau khổ của Dư Anh Nam. Hóa ra thành tích học tập của Dư Anh Nam rất tốt, luôn bị bạn học trong lớp bắt nạt. Thường bị kéo tóc đóng cửa nhà vệ sinh, chụp ảnh xấu xí. Kẻ bắt nạt lớn nhất là Hương Lan. Cho nên Dư Anh Nam đối với Hương Lan tràn đầy hận thù. Hương Lan hẳn là thủ phạm tự sát của Dư Anh Nam. Nếu Hương Lan chết, sự tức giận của Dư Anh Nam tan biến. Vậy liệu mình có thể thoát ra khỏi thế giới kỳ lạ này? Tôi nhìn vào điện thoại, còn 5 phút nữa, nếu có thể tìm thấy Hương Lan trong 5 phút nữa, cho dù không giết cô ta, lấy lại thẻ dự thi của Dư Anh Nam cũng có thể. Tôi không muốn bỏ cuộc như vậy. Tôi quay lại đường cũ, tìm như ruồi không đầu đi tìm Hương Lan. Khi tôi xuống sảnh ở tầng 1, đầu tôi đột nhiên lên cơn đau, nỗi đau hiện lên trong tâm trí. Đầu của một cô gái bị nhét trong nhà vệ sinh. Hình ảnh trong nhà vệ sinh. Tôi cố nén cơn đau nhói nhìn về hướng nhà vệ sinh. Đột nhiên tôi thấy Hương Lan. Cô ta cứng đờ đi vào nhà vệ sinh. Trong lòng tôi rất vui, không ngờ lại ra đến cửa. Thế là tôi biến thành bóng đen dán lên tường, lặng lẽ đi theo. Trong tôi vô thức nhìn một cái vào tờ giấy. Chỉ có chữ trên đó lại thay đổi thôi. Nó nói rằng những người dọn dẹp đều mặc màu xanh. Nếu thấy mặc áo màu vàng nhất định phải tránh. Lời khuyên, hãy chắc chắn để giữ cho mặt đất sạch sẽ. Nếu không nhân viên vệ sinh sẽ tức giận. Nhân viên vệ sinh ghét nhất đi du lịch bên ngoài trong kỳ thi. Tôi cất ghi chú đi. Lặng lẽ đi vào nhà vệ sinh. Bên trong vang lên tiếng xả nước. Là Hương Lan ở bên trong. Tôi cầm cây lau nhà lên. Tôi sẽ gõ vào đầu cô ta ngay khi Hương Lan ra ngoài. Hương Lan trực tiếp bị tôi đánh ngã xuống đất. Cô ta nhìn thấy tôi rồi xông lên đánh nhau với tôi. Tôi đá một cái khiến cô ta trực tiếp ngã xuống sàn. Sau đó bất tỉnh. Tôi vứt cây lau nhà đi, vừa thở phào nhẹ nhõm. Bên ngoài đột nhiên vang lên tiếng động lạ. Tôi kinh hồn nhìn ra cửa. Tôi bị sốc. Một nhân viên vệ sinh mặc áo xanh ở cửa, kéo một cái thùng rác vào, đang quan sát xung quanh. Tôi chợt nhớ ra lời cảnh báo trên tờ giấy. Hãy chắc chắn để giữ cho sàn nhà sạch sẽ. Nếu không nhân viên vệ sinh sẽ tức giận. Nhìn nhà vệ sinh lộn xộn vì đánh nhau. Mặt tôi trắng bệch, vội vàng trốn vào phòng vệ sinh. Qua khe cửa, tôi thấy người vệ sinh vì mặt đất lộn xộn và tức giận phát ra ha ha. Âm thanh lạ, miệng càng khô càng to, gần như sau tai, móng tay cũng càng ngày càng dài, rất sắc bén, giống một con quái vật. Quần áo trên người hắn cũng biến thành áo màu vàng. Hắn tức giận hay đi vòng vòng giống như đang tìm cái gì đó. Tôi nín thở lại, sau lưng đổ mồ hôi dữ dội, đột nhiên cửa phòng bị mở ra. Tôi đã bị đẩy ra ngoài. Con quái vật lớn, người mà ngươi đang tìm đang ở đây, là Hương Lan. Hóa ra cô ta vừa giả chết. Hắn hung hăng nói đi chết đi. Sau đó trốn vào toilet. Tôi vừa định đứng dậy, móng vuốt sắc nhọn găm vào cơ thể tôi. Mắt tôi đen lại, chỉ nghe thấy tiếng nghiến răng. Đi lạc đường nghe thấy tiếng chuông mở cửa phòng thi. Tôi mở mắt ra, nhìn thấy Hương Lan đắc ý cười ngốc nghếch. Ngươi không phải là đối thủ của ta, chỉ cần... Cô ta chưa nói xong, con quái vật áo giáp màu vàng kéo tay cô ta ra, cho vào miệng và nhai.
Tôi nhân cơ hội nháy mắt, nhặt thẻ dự thi của Dư Anh Nam. Từ dưới sàn nhà, tôi vừa đánh cược một việc. May mà thắng. Bởi vì điểm thứ 3 trên ghi chú là nếu vô tình làm phiền nhân viên vệ sinh, nhớ nín thở. Vì vậy, khi người dọn dẹp chuẩn bị ăn thì tôi đã nín thở. Về phần Hương Lan vì sao lại cầm thẻ thi của Dư Anh Nam cũng sẽ bị ăn hết. Bởi vì đây là phòng thi tuyển sinh đại học. Trước đây tôi muốn rời khỏi phòng giữa chừng, giáo viên hướng dẫn rất phấn khích. Tôi đoán ra Dư Anh Nam cũng phải tuân thủ quy tắc thi. Nhưng Hương Lan đã xấu phạm điều 2, người vệ sinh ghét thi nhất. Trong thời gian thi cờ lại đi ra bên ngoài, cho nên hắn trở thành đồ ăn của quái vật. Tôi hít một hơi thật sâu và nhắm mắt lại. Giờ Hương Lan đã chết, mọi chuyện nên kết thúc rồi chứ. Tôi mở mắt lần nữa, quái vật vẫn đang ăn thức ăn, còn thám nam nhìn tôi. Hương Lan đã chết rồi, tại sao tôi không rời khỏi thế giới kỳ lạ này? Cái quái gì vậy? Tôi cố gắng bình tĩnh lại. Tôi không thể ở lại đây nữa, mục tiêu tiếp theo của quái vật là tôi. Tôi nhìn điện thoại. Bây giờ đã là 5 phút kể từ bắt đầu vào thi, nhưng trong vòng 15 phút nữa vẫn có thể vào phòng thi. Vì vậy, tôi đã mang theo thẻ dự thi của Dư Anh Nam đến phòng thi. May mắn thay, tôi sẽ trở lại phòng thi trong vòng 15 phút. Tôi ngồi trên ghế và không có tâm trạng để thi. Luôn suy nghĩ, tại sao thế giới kỳ lạ này vẫn chưa kết thúc? Có phải tôi đã bỏ qua điều gì đó không? Đột nhiên tôi nghĩ đến nhật ký của Dư Anh Nam. Mấy trang sau hình như bị xé ra rồi. Thông tin chính chắc chắn nằm trong những trang đó. Tôi quyết định mạo hiểm và quay lại xem. Giơ tay lên báo cáo giáo viên, tôi muốn đi vệ sinh. Cô giáo bước tới và nhìn tôi một cách kỳ lạ. Mặc dù miễn cưỡng, nhưng thi đại học đi vệ sinh là được phép. Hắn hung hăng nói một câu đi, đưa tôi vào nhà vệ sinh. Giáo viên giám thị đang đợi tôi ở cửa nhà vệ sinh. Tôi đi vào một cái gần cửa sổ. Mở cửa sổ, lật ra, chạy về tòa nhà hành chính, quay lại tòa nhà hành chính. Khi đi qua nhà vệ sinh, tìm thấy thi thể của Hương Lan mất tích. Mặt đất cũng rất sạch sẽ. Nhưng có một cái điện thoại trên sàn nhà. Tôi nhặt điện thoại lên, bảo vệ màn hình sáng là Hương Lan. Đây chắc là điện thoại của Hương Lan. Đột nhiên âm thanh chói tai lại vang lên. Chắc là áo giáp màu vàng. Con quái vật ngửi thấy mùi của tôi và trở lại. Tôi nhanh chóng cầm điện thoại chạy ra ngoài, quay lại nhà vệ sinh của phòng thi. Tôi giả vờ bình tĩnh đi ra nhà vệ sinh nói với thầy giáo. Em xin lỗi. Vì đau bụng quá nên hơi lâu. Giáo viên giám thị nhìn chằm chằm vào tôi với đôi mắt đầy nghi ngờ. Giơ tay lên, tôi kiểm tra người một lát, tôi đổ mồ hôi. Chỉ có thể giơ tay lên. Giám thị sư vẻ mặt đắc ý lục soát thân thể của tôi. Khi tìm thấy phía sau quần, thật sự cảm thấy được trên đó dính vào. Ngay lập tức anh ta cảm thấy buồn nôn, chửi mắng, bảo tôi về phòng thi. Tôi quay lại chỗ ngồi với tốc độ ánh sáng, lén lấy điện thoại ra khỏi. May mà tôi vừa để lại một tấm nhãn, đặt phân lên quần. Điện thoại không bị phát hiện, có thể có manh mối ở đây. Nhưng mật khẩu mở khóa là bao nhiêu? Tôi chợt nghĩ đến hồ sơ của Hương Lan, nhập ngày sinh của cô ta và mở nó ra. Tôi vội vàng lật xem, rất nhanh phát hiện hắn cùng một người tên. Lịch sử trò chuyện của những người trong bộ từ mới. Thì ra Hương Lan bắt nạt Dư Anh Nam là bị người xúi giục. Hương Lan mỗi lần bắt nạt Dư Anh Nam xong, sẽ chụp ảnh gửi cho người đó. Người đó sẽ khen cô ta, và Hương Lan cũng sẽ rất vui vì điều đó. Xem ra Hương Lan không được phê duyệt rồi. Tâm Tứ Phương mới này mới là thủ phạm. Thảo nào Hương Lan chết rồi, thế giới kỳ lạ này vẫn chưa biến mất, bởi vì thủ phạm vẫn còn sống. Chỉ có thủ phạm đã chết, mọi thứ mới thực sự kết thúc. Nhưng Tâm Tứ Phương này để lại rất ít thông tin. Chỉ biết là một người đàn ông rất đẹp trai. Hương Lan rất mê anh ta. Tôi mở ảnh đại diện của anh ta. Tôi vừa đến tòa nhà hành chính. Vì vậy, Tâm Tứ Phương chắc là ai đó trong trường này. Đột nhiên có người đến bên cạnh tôi. Tôi toàn thân đứng người, vội vàng bỏ điện thoại vào ngăn kéo. Tôi ngẩng đầu lên và thấy một nữ giám thị trong phòng. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Giám thị đưa cho tôi một tờ giấy, rồi quay đi. Tôi lén mở ghi chú và kẻ giết người đang ở trong phòng thi này. Chúng ta phải tìm anh ta trước khi kết thúc kỳ thi hôm nay. Tóc tôi dựng hết rồi. Tâm Tứ Phương không chỉ là thuộc trường này, mà hắn đang ở trong phòng thi này. Tôi nhìn xung quanh và đúng lúc các thí sinh đang làm bài. Một trong số họ là kẻ giết người và có ý thức của riêng mình, giả dạng là NPC. Khi tôi tát Lưu Tam Căn, chắc anh ta đã phát hiện ra sự bất thường của tôi. Có lẽ đã để mắt đến tôi rồi. Cảm giác bị đối xử như con mồi thật sự rất khó chịu. Tôi nhìn đồng hồ trên tường. Còn 30 phút thi, đã không làm thì thôi, mà đã làm thì làm cho đến cùng. Tôi giơ tay, giáo viên, tôi muốn nộp giấy tờ trước. Nam giám thị viên đi tới, mắt nhìn như đang thăm dò tôi. Quy tắc kiểm tra đầu vào đại học, thí sinh có thể nộp bài trước 30 phút. Nam giám khảo giáo viên giận dữ nhìn tôi một cái. Nói đi. Với sự cho phép của giáo viên hướng dẫn, tôi chạy ra khỏi lớp và đi thẳng về phía tòa hành chính. Đến tòa nhà hành chính,
Tôi điên cuồng tìm kiếm giáo viên Thái Minh Uy. Chỉ có cô ấy mới có thể giúp tôi. Khi tôi đi ngang qua nhà vệ sinh, đột nhiên tôi cảm thấy một cái lạnh sau lưng. Tôi quay lại, người dọn dẹp mặc áo giáp màu vàng đang đứng sau lưng tôi. Thí sinh này, trong thời gian thi không được đi lung tung trong phòng thi. Nói xong móng tay sắc nhọn của hắn hướng về phía tôi sợ chết khiếp. Chạy về phía trước, người dọn dẹp kéo thùng rác đuổi theo phía sau. Không được đi lung tung trong phòng thi. Chẳng mấy chốc tôi đã kiệt sức và ngã xuống đất, sắp bị nhân viên vệ sinh đuổi kịp. Đột nhiên một bàn tay tóm tôi vào hành lang, tiếp tục leo lên. Khoảnh khắc đầu tiên của tôi, trong đầu xuất hiện hình ảnh Dư Anh Nam bị bắt nạt. Khoảnh khắc này, tôi không thể phân biệt được tôi là chính mình hay là Dư Anh Nam. Khi tôi đau đầu, bàn tay đó đã kéo tôi lên mái nhà rồi. Lúc này tôi mới thấy rõ, người kéo tôi là giáo viên Thái Minh Uy. Tôi hào hứng hỏi cô ấy, cô Thái, cô có biết ai đã bắt nạt Hương Lan không? Thầy Thái lắc đầu nói, tôi cũng đang điều tra. Nhưng anh ta rất cẩn thận, ẩn rất sâu. Tôi nhìn điện thoại. Còn 20 phút nữa là kết thúc kỳ thi. Cô Thái, tôi chỉ có 20 phút để tìm ra thủ phạm. Nếu không thể tìm thấy hắn trong vòng 20 phút, tôi có thể ở lại thế giới này mãi mãi. Thầy Thái nhăn nheo nói tôi có cách. Cách nào? Bây giờ cậu đang cầm thẻ nhập học của Dư Anh Nam. Cậu chính là Dư Anh Nam. Dư Anh Nam có lẽ biết hung thủ là ai. Tôi lập tức hiểu ý cô Thái. Kể từ khi tôi nhận thẻ dự thi của Dư Anh Nam, tâm trí cứ thế. Hình như mình là Dư Anh Nam. Sau khi vào tòa nhà này, có rất nhiều ký ức. Tôi và Dư Anh Nam hẳn là có mối liên hệ nào đó. Đây có thể là lý do tôi được chọn để bước vào thế giới này. Mục đích là để tìm ra sự thật. Người đang bắt nạt Dư Anh Nam. Bây giờ cậu vứt thẻ dự thi đi. Chỉ cầm của Dư Anh Nam có thể có tất cả ký ức của Dư Anh Nam. Tiếp tục làm trong tuyệt vọng, tôi làm theo lời cô Thái nói, ném tấm vé của mình xuống đất. Khoảnh khắc những ký ức đau đớn đâm vào đầu tôi như một cây kim. Trong ảnh, bài kiểm tra tôi làm xong bị xé ra, tan học bị kẹt trong nhà vệ sinh, sau giờ học bị chặn lại ở góc và bị tát, còn bị chụp ảnh xấu xí. Luôn luôn bị tràn ngập bởi tuyệt vọng và đau khổ. Nhưng tôi cứ tự an ủi mình, chỉ cần thi xong đại học vào đại học là được rồi. Nhưng một ngày trước kỳ thi đại học, tôi đột nhiên nhận được một tin nhắn. Nội dung là giúp tôi gian lận, nếu không tôi sẽ công khai hình ảnh. Cả đời cậu xét hết. Nhìn những bức ảnh xấu xí đó, cuối cùng tôi đã nhượng bộ, và tôi đã bị bắt gian lận trong bài kiểm tra đầu tiên. Gian lận trong kỳ thi. Chấm dứt kỳ thi này. Kết quả thi không hợp lệ, hủy bỏ tư cách thi tuyển sinh đại học. Tôi nghe phán quyết của giáo viên, hai mắt đen ngòm ngất đi. Khi tôi mở mắt lần nữa, tôi xuất hiện trên mái nhà, giây phút nước mắt không ngừng chảy xuống. Tại sao? Sao lại làm thế với tôi? Tôi đã làm gì sai? Tôi hét lên. Đột nhiên hê hê, bởi vì cậu quá tốt, tôi chỉ muốn hạ gục cậu. Một giọng nói kinh tởm. Nó đến từ phía sau tôi như một con rắn cấu. Cuối cùng cũng nhìn rõ mặt quỷ. Một khuôn mặt quen thuộc. Nhìn khuôn mặt này tôi khó có thể nín thở, hai mắt đen lại ngất đi. Khi tôi thức dậy, thẻ dự thi trong tay đã được thay thế bằng vé vào cửa của riêng tôi rồi. Tôi nhớ hết rồi. Người ức hiếp Dư Anh Nam chính là tôi. Tên tôi là Khổng Nhị Lăng, cũng là Tâm Tứ Phương. Tôi mới là kẻ giết người. Tôi thích Dư Anh Lan, nhưng muốn bảo vệ cô ấy, cho nên muốn kéo cô ấy từ trên cao xuống, kéo vào vũng bùn. Tôi rất vui khi cô ấy đấu tranh và tuyệt vọng cầu xin tôi. Sau khi cô ấy tự sát, tôi chuyển đến một trường khác, học lại năm cuối, tham gia kỳ thi tuyển sinh đại học. Lúc này Thái Minh Uy cầm thẻ thi của Dư Anh Nam, từ trên cao nhìn tôi hỏi có đau không? Những gì Dư Anh Nam phải chịu đựng còn đau đớn hơn bạn 100 lần. Dư Anh Nam đã chết, bạn có thể đi học bình thường. Có công bằng không? Học sinh nên học tập chăm chỉ. Tại sao phải bắt nạt người khác? Dư Anh Nam của tôi đã nhảy từ đây. Nói xong Thái Minh Uy đẩy tôi xuống lầu. Một khoảnh khắc đối diện tòa nhà, tôi hình như thấy Thái Minh Uy biến thành Dư Anh Nam, Thúy Hoa và Hương Lan. Dưới đây là tin tức mới nhất. Sáng nay, hai chiếc xe nhỏ đâm vào nhau trên phố Sàm Xí. Một trong những chiếc xe, người ngồi trên phi công phụ, chấn thương đầu, chết sau khi cứu hộ hôn mê thất bại. Được biết, nạn nhân là thí sinh đang chuẩn bị thi đại học, tên gọi Khổng Nhị Lăng. Hãy ấn nút theo dõi để không bị lạc tập tiếp theo hay hơn.